Ngày thứ 154, thờ Phượng Chúa trong thinh lặng và khiêm nhường. Hãy hình dung cảnh Đức Mẹ khiêm cung thẳm sâu trong mầu nhiệm Giáng sinh. Tuy nhiên, trong sự tĩnh mịch của đêm thánh, mẹ thoải mái khi đăm đăm nhìn con của mẹ với tâm tình tôn kính mến yêu sâu thẳm nhất. Mẹ lặng ngắm người khi người đang ngủ say trên máng cỏ khô. Đây phải là một hình ảnh cho tâm hồn của bạn. Bạn được kêu mời bước vào bên trong chốn cư ngụ nội tâm của cõi lòng mình với tâm tình khiêm cung. Sâu thẳm trong đó, bạn phải thấy hài nhi dấu yêu đang nghỉ ngơi trong bình an. Hãy ở lại trong thinh lặng và chăm chú nhìn vào người trong tâm tình thờ phượng, và hãy để cho chính cõi lòng mình được thiêu đốt với niềm vui sướng trước sự hiện diện của người trong tâm hồn bạn. Hãy suy ngẫm về lời cầu nguyện khiêm cung và thầm lặng của bạn. Khi bạn ngồi yên tĩnh trước mặt Chúa Giêsu, hoặc ngay cả khi bạn thực hiện các bổn phận hàng ngày của mình, bạn có lưu ý đến sự hiện diện thiêng liêng của Đấng Cứu Độ đang sống trong bạn hay không? Bạn có thấy người đang cư ngụ ở đó trong sự tĩnh lặng không? Tâm hồn của chúng ta phải trở thành nơi chốn cầu nguyện và tĩnh mịch. Nhờ đó chúng ta mới có thể khiêm cung giữ đôi mắt của mình hướng nhìn lên Chúa ở bên trong thánh điện này. Nếu bạn luôn dõi theo người, khi người âm thầm sống trong bạn, bạn sẽ trải qua ngày sống của bạn với niềm vui và sự bình an mà chỉ có hài nhi Giêsu mới đem lại được. Lạy Chúa, xin mang lại cho tâm hồn con sự khiêm nhường và tĩnh lặng. Xin cho con khám phá ra Chúa đang nghỉ yên ở đó trong an bình, và con thờ lạy Chúa với lòng yêu mến thẳm sâu. Xin cho con luôn dõi theo Chúa và không bao giờ bị sao nhãng bởi muôn vàn cám dỗ của thế gian này. Xin cho việc thờ phượng con dâng lên Chúa là Đấng cư ngụ bên trong con trở nên nguồn mạch yêu thương và phục vụ con dâng tặng cho tất cả mọi người. Lạy Chúa Giêsu, con tín thác vào Chúa. Lòng thương xót Chúa đỡ nâng con khi đời yếu hèn. Lòng thương xót Chúa chở che con qua từng lối con về. Khi đam mê con vụng về xa Chúa, khi gian nan con tìm nương bóng Ngài. Lòng thương xót Chúa bao la vượt biển dâng, Chúa đã yêu con khi con cứ mãi làm ngơ. Tình Chúa yêu con cho dù con đây hững hờ, thì lòng thương xót Chúa vẫn luôn theo bước đời con, thì lòng thương xót Chúa